Xin chào, mọi người có khỏe không? Cũng phải một thời gian hơi dài một tí. Mình không làm video để dạy mọi người ngữ pháp tiếng Séc rồi phải không? Vậy thì hôm nay có bài mới đây rồi. Và trước khi bắt đầu bài học, mình sẽ đọc cho các bạn nghe 2 câu tả hai người tên là Tomasz và Anna, để các bạn thử đoán xem là bài của chúng ta hôm nay sẽ nói về cái gì nhé. Tomáš je mladý, vysoký a štíhlý. Je moc inteligentní a energetický. Anna je mladá, štíhlá a elegantní. Je taky moc inteligentní a energetická. Khi nghe xong câu chuyện ngắn này thì các bạn có đoán được là chủ đề của bài học hôm nay là gì không? Bingo! Bài học hôm nay chúng ta sẽ nói về các tính từ đấy. Mọi người có biết nhiệm vụ của các tính từ trong tiếng Séc là gì không? Bây giờ thì thử tưởng tượng nhé, tưởng tượng thôi. Bạn thấy trên mạng có một chiếc mũ đẹp ơi là đẹp, nhưng đến khi mở phần giá ra xem thì lại thấy mắc quá, đắt quá. Nhưng mà tự nhiên bạn nhớ ra là gần nhà bạn có một cửa hàng chuyên đặt các loại mặt hàng theo yêu cầu. Và những cái giá của cái cửa hàng đó nêu ra thì thường là khá là mềm, hoặc là khá là rẻ, hoặc có thể thỏa thuận được. Nhưng để các bạn có thể đặt được thì các bạn phải tả cho người ta biết, đúng không? Thứ nhất là về kích cỡ này, hoặc là về kiểu dáng, hoặc là màu sắc, vân vân và vân vân. Các bạn đã đoán được mình muốn nói gì chưa nào? Đúng, tính từ rất quan trọng, không chỉ trong tiếng Séc mà trong tất cả ngôn ngữ trên thế giới, kể cả Việt Nam mình nữa. Nếu không có tính từ thì sẽ chỉ có những câu cụt ngủn và ngắn như là cái mũ này, cái áo kia, cái cốc kia. Như vậy thì hơi chán, đúng không? Bây giờ mình sẽ đọc cho các bạn nghe một số tính từ đối lập nhé. Ví dụ này: Dobrý, tốt; špatný, xấu hoặc là tệ; Hezký, đẹp; Ošklivý, xấu; Nový, mới; Starý, cũ; Chudý, nghèo, như mình vậy; Bohatý, giàu; Malý, bé hoặc là nhỏ; Velký, to hoặc là lớn; Levný, rẻ; Drahý, đắt, vân vân và vân vân. Nhưng mà sao thỉnh thoảng mình lại nghe là dobrá hoặc ošklivá, hay có lúc lại là dobré, staré nhỉ? Thế mọi người bây giờ thử nhớ về 3 bài, về 3 giống trong tiếng Séc mà mình đã nói nhé. Vậy thì mọi người đã nhớ ra chưa nào? 3 giống trong tiếng Séc thì phải gọi là có một cái gì nhỉ? Có một cái ảnh hưởng to đùng to đoàng với các tính từ trong tiếng Séc luôn đấy các bạn ạ. Cái gì mà kỳ cục thế nhỉ? Mình cho các bạn biết ngay đây. Nếu như các bạn dùng tính từ ghép với những danh từ giống đực thì luôn luôn, nhớ nhá, luôn luôn phải cho y dài có dấu sắc ở cuối các tính từ nhé. Ví dụ là đi mush hoặc mali kluk, cậu bé nhỏ; studeni chai, chè lạnh,
trẻ bị lạnh rồi. Tính từ đi kèm với các danh từ giống cái thì luôn luôn, nhắc lại, luôn luôn có a ở cuối đấy nhá. Ví dụ mlada žena, người phụ nữ trẻ. Vesela dívka, cô bé vui vẻ. Slabá baterie, pin yếu. Cái việc này thì những người dùng điện thoại nhiều như mình thì chắc là cái việc có pin yếu là một cái việc đau tim nhất. Levna cena, giá rẻ. Còn các tính từ đi cùng với các danh từ giống chung thì có e, có dấu sắc ở cuối các tính từ nhé. Ví dụ nové auto. Có ai biết từ này là gì không nhỉ? Câu này là gì không nhỉ? Cái này thì là hầu như ai cũng mong muốn được có, nhưng mà không phải lúc nào cũng có tiền để mua. Nové auto, đó chính là xe ô tô mới. Rozbité kolo, chiếc xe đạp bị hỏng. Dobré video, video hay. Giống như video của mình, hoặc cũng không phải. Tiếp theo là có những danh từ có thể dùng cho cả 3 giống mà không cần phải đổi đuôi luôn. Đó là những danh từ có đuôi y ngắn có dấu sắc. Ví dụ inteligentní dítě, đứa trẻ thông minh. Jarní kytka, hoa mùa xuân, vân vân và vân vân. Ui, tính từ nào mà cũng được như thế này thì tốt quá nhỉ. Hỏi mình đùa thôi. Đổi đuôi các tính từ như vậy trong tiếng Séc cũng có cái lợi đấy. Ví dụ như nhiều khi mình không cần phải nói hết câu, mà chỉ cần nói đến đoạn đó là bạn mình cũng hiểu mình định nói cái danh từ đấy là gì rồi. Hoặc cũng có thể là không hiểu. Qua các ví dụ trên thì các bạn có thể thấy được một điều cũng khá là quan trọng. Đó chính là các tính từ trong tiếng Séc luôn luôn, cũng nói luôn luôn cho các bạn dễ nhớ nhé. Luôn luôn được đặt trước các danh từ, nghĩa là ngược hẳn lại với tiếng Việt mình, đúng không? Nên là phải chú ý nhé. Và có một điều khá hay ho, đó là nếu như người Séc muốn nói trịnh trọng một điều gì đó thì hãy đổi hai danh từ và tính từ với nhau. Ví dụ như là Král Český, vua của Séc, hoặc Kytka Jarní. Nghe thì cũng hơi buồn cười, nhưng mà nếu mà muốn nói trịnh trọng hoặc là những cái danh từ và tính từ đó khi mà đổi với nhau có nghĩa trong môn thường bọn mình học là môn xin lỗi mình lại quên mất môn đấy tên gì tiếng Việt Nam rồi. Môn biologia. Mình không cần phải nói đâu, các bạn tự tìm biologia là gì trong những bài học cũ nhé. Và bài học đến đây chúng ta cũng là hết rồi. Mình mong là các bạn sẽ thích video này. Và nếu là thích thì đừng quên like là thích nè, share, chia sẻ, và thứ nhất là theo dõi mình trên YouTube, thứ hai là like page Học Tiếng Séc trên Facebook, và nhớ cả chia sẻ cái video này cho bạn bè của bạn biết nữa nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào. Ahoj, hodně štěstí.